Sau đây là kết quả xổ số quản trị thứ 5 ngày 27 tháng 7 năm 2023. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 02. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 893. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0212, 4411, 7375. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 1964. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 66782, 28219, 41653, 56213, 32675, 85059, 35757. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 84722, 41162. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 34457. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 93507. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 121688. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 121688.